Mời sư cô Trung Trang ạ. You have sent something in the chat box. Dạ, em có câu hỏi. Và cứ mỗi lần cứ ngồi thiền thì khi mà đưa cái Cô bật camera lên cô. Mình bật camera lên được không? Dạ vâng. Mỗi lần ngồi thiền ấy thì đưa cái sự tập trung lên, đưa cái tâm ý mình lên trên các cái chỗ của từ đỉnh đầu xuống thì em có cảm giác rất buồn ngủ. Làm sao mà đi qua được cái cảm giác đấy? When she's scanning from the top down and she feels sleepy, drowsy, how to overcome that drowsiness? You probably cannot overcome that drowsiness, but you can accept that drowsiness. Có thể mình sẽ không vượt qua được cơn buồn ngủ nhưng mình có thể chấp nhận cơn buồn ngủ đó. Tức là như mình có thể mở mắt ra xong rồi mình chú ý đến cái khác, hay là đứng dậy đi thiền ạ? Should I change to walking meditation at that time? It is better if you are very drowsy to just close your eyes and allow the drowsiness to come in and just fall asleep until you regain your energy. Sẽ tốt hơn nếu mà lúc mà mình thấy rất buồn ngủ ấy, thì mình cứ nhắm mắt lại và để cho bản thân mình tự rơi vào giấc ngủ, xong rồi lúc mà mình tỉnh lại thì mình sẽ thấy là có rất nhiều năng lượng. The Buddha has provided 7 suggestions on how to deal with drowsiness, and you can try them out. I think these suggestions are meant for people who are drowsy again and again and again, and they cannot get out of drowsiness, even though they sleep enough. Và Đức Phật đã đưa ra 7 cái phương pháp đối trị với cái việc buồn ngủ dành cho những cái người mà cứ liên tục bị hôn trầm mặc dù là đã ngủ đủ rồi. So suppose you would be sleeping 8 hours or 9 hours a day. You would be in a calm, peaceful environment. You would not engage in any business or resolving quarrels or troubles, and still you would be very sleepy. So in that case, these 7 pieces of advice would be very appropriate for you. Nếu mà bạn đã ngủ đủ 8-9 giờ một ngày rồi và ở trong một môi trường hoàn toàn là bình yên, rồi cũng không đang giải quyết một cái vấn đề gì quá to lớn, thế mà vẫn buồn ngủ, thì 7 cái lời khuyên dưới đây rất là hiệu quả với bạn. So the Buddha first of all suggested to change the meditation practice. Cái lời khuyên đầu tiên mà Đức Phật đưa ra đó là thay đổi cái phương pháp thiền. So, for example, if you are meditating on peace, now many of you meditate on peace, and you feel that you are falling into drowsiness, then you would change it into observing muscles. Chẳng hạn như là nhiều người ở đây chúng ta đang thiền là quan sát sự bình an, thì khi mà cảm thấy bị hôn trầm thì ta chuyển sang quan sát bó cơ. If you still just observe muscles and still you are drowsy again and again and again, even though you sleep very properly, very easily, 8 hours a day, and you do not engage in any business, in any troubles, then first tell me and we will try to resolve that. Nếu mà mình vẫn thiền trên các bó cơ thôi và mình đã ngủ đủ rồi và môi trường cũng bình an và không có cái vấn đề gì lớn phải giải quyết, thế mà vẫn buồn ngủ thì hãy nói lại với sư. Then the second suggestion is to recite, first to reflect on the Buddha's teachings, so recite it in one's mind. And the third suggestion is to recite the Buddha's teachings out loud, according to how one memorized it word by word. Lời khuyên thứ hai là mình hãy quán chiếu những cái lời Phật dạy ở trong tâm, hoặc là tụng to lên những cái lời Phật dạy theo cái mà mình ghi nhớ được. The fourth suggestion is to pull your earlobes and massage your thighs. Và lời khuyên thứ tư đó là hãy kéo giái tai và massage đùi. The fifth suggestion is that you stand up from the place where you are sitting
you wash your face by water, and then you look at the sky. It is expected that you're drowsy at night. So the suggestion includes that you look at the star constellations. Cái lời khuyên thứ 5 đó là mình sẽ đứng dậy, mình rửa mặt bằng nước và mình nhìn lên bầu trời. Và nhiều khi là mình rất hay bị hôn trầm vào ban đêm, thì lời khuyên này bao gồm cả việc là nhìn các chòm sao trên trời. The next number 6 suggestion is that you in your mind that you imagine white light, which you can imagine based on the whiteness of your bones. So you can concentrate on some spot on one of your bones and concentrate on that whiteness as you perceive it through your knowledge and through your understanding. Tiếp theo đó là trong tâm mình hãy quán tưởng đến màu trắng, cái ánh sáng trắng, hoặc là mình có thể quán tưởng về cái màu trắng của xương. Mình sẽ bám vào một cái điểm màu trắng đó theo cái hiểu biết của mình, theo cái cách hiểu của mình quán tưởng đến màu trắng. And then you allow this whiteness in your mind to appear and to grow and grow and grow into a very powerful light. Và mình cho phép cái màu trắng đó ở trong tâm mình nó cứ phát triển dần lên và thành một cái ánh sáng trắng rất là mạnh mẽ. And you concentrate on that white color, saying Odato, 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 which means white in Pali language. Và mình tập trung vào cái màu trắng đó và mình nói Odato, Odato, có nghĩa là màu trắng ở trong tiếng Pali. Or if you want to make it into light, then you would be reciting Aloko, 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 which means light in Pali language. Hoặc mình cũng có thể tụng là Alogo, Alogo, đó có nghĩa là ánh sáng ở trong tiếng Pali. K like Aloko. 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 Giống chữ lô cá gì. Then the 7th suggestion is that you practice walking meditation, being mindful of what is behind you and what is in front of you. In other words, you're very careful about the steps, about how do you move your legs and what are you walking over. Và lời khuyên tiếp theo là mình có thể thiền đi và mình rất là chánh niệm với cái gì ở trước hay là ở sau mình. Nói cách khác là mình bước rất là cẩn trọng và cẩn trọng cái cử động của chân mình. Connected? Okay. So this is the way how you can practice meditation when you are drowsy. When you are drowsy, you can apply any of these seven suggestions. That's all good. Meditation on walking for drowsiness is different from meditation on walking according, for following an instruction. So it depends on what is your instruction to follow meditation on walking. So the Buddha has very clearly instructed, we practice loving kindness is in walking, sitting, standing, lying down, and we know that there are monks who became fully enlightened, who became arahants only while walking. They never meditated in sitting. Và đó là những cái lời khuyên mà mình có thể dùng khi mà mình bị hôn trầm. Mình có thể dùng một trong 7 lời khuyên này, và đặc biệt là cái phần là thiền đi. Thì thiền đi vì để mà đối trị với sự hôn trầm buồn ngủ thì nó sẽ khác với cả thiền đi theo cái hướng dẫn. Và Đức Phật cũng có giải thích là có những cái vị tỳ khưu mà họ thiền cái phương pháp tâm từ ở các cái tư thế đứng, nằm và ngồi, thì có những cái vị mà đã chứng đắc A-la-hán là tầng thánh quả cao nhất chỉ bằng phương pháp thiền đi, chứ họ không có thiền ngồi. In the Buddha's time and all the way until today, it is a well-known determination of certain energetic monks that they will live only in 3 postures. So we have 4 postures: sitting, standing, walking, lying down. And these monks, they do not live
in the lying down posture. So throughout the day, 24 hours a day, 7 days a week, 305 days in a year, they dedicate their life to 3 postures only. That is, sitting, standing, walking. They never lie down. Và từ thời Đức Phật cho đến tận ngày hôm nay thì có một cái quyết tâm rất là nổi tiếng của những cái vị tỳ khưu mà họ tinh tấn là họ có một cái phát nguyện là họ sẽ chỉ sống ở trên 3 tư thế. Người bình thường ta có 4 tư thế là đi, đứng, nằm, ngồi, thì họ không bao giờ nằm xuống và họ chỉ có đi, đứng và ngồi thôi. Như vậy là 24 giờ trên 7 ngày, suốt cả 365 ngày, 1/4 ngày của một năm. Con số chính xác như vậy ạ. Họ không bao giờ nằm xuống. When they want to sleep, they will just sit down and they will sleep while sitting. Và khi mà họ muốn ngồi xuống thì họ ngồi xuống và họ sẽ chỉ ngủ ở trong cái tư thế ngồi thôi. But according to our commentaries, there were monks who lived only in 2 postures, standing and walking. Nhưng mà theo cái bản chú giải thì lại còn có các vị tỳ khưu mà chỉ sống trên 2 tư thế thôi, đó là đi và đứng. And they became arahants. Và họ đã chứng đắc được A-la-hán. So as you can see, you do not have to sit for meditation. You can walk, you can stand. Như vậy bạn có thể thấy là bạn không nhất thiết là phải ngồi thiền, bạn có thể đi hoặc là đứng. You never need to constrain your meditation practice to a certain posture. All of the practices can be practiced in all of the postures. Và bạn cũng không cần là phải ghép cái phương pháp hành thiền nào đối với là phải ngồi ở một tư thế cố định nào. Tất cả các phương pháp thiền đều có thể thực hiện được ở tất cả các tư thế. Although the Buddha recommended observing breath while sitting, the Buddha never prohibited and never discouraged observing breath in any of the other postures. Mặc dù là Đức Phật khuyến khích là cái tư thế thiền trên hơi thở thì là thực hiện ở tư thế ngồi, nhưng Đức Phật cũng chưa bao giờ cấm hay là ngăn cản mọi người là thực hiện cái phương pháp thiền này ở những tư thế khác. Okay, so you can practice all of the meditation practices in walking posture. But if you are drowsy, you can use walking posture for removing drowsiness as you're mindful of your step, as you're mindful of what you're walking over. Và như vậy là tất cả các cái phương pháp thiền thì bạn đều có thể thực hiện được ở cái tư thế là thiền đi. Và khi mà bạn hôn trầm thì bạn có thể sử dụng thiền đi để mà loại bỏ cái hôn trầm của mình bằng việc là mình chánh niệm trên bước chân của mình là mình đang bước lên cái gì. Or as I have mentioned, I think in the first day of this retreat, if you have a pond or lake or sea or an ocean close by, then you just enter that water until the level of your neck, and you keep on your head some circular piece of wood. It can be your you call it tea plate. Tea plate, cup plate, like something under the cup. Saucer. You can keep a little saucer over your head, preferably if you have a wooden or bamboo one, and just meditate there if you're drowsy. This is a special technique that one monk used against drowsiness, and then he became an arahant. Và nếu một điều mà tôi đã nói ngay từ đầu của khóa thiền đó là nếu như mà bạn đang ở gần hồ, ao hay là biển thì bạn có thể bước xuống nước, chân nước ngập đến cổ, rồi ở trên đầu thì bạn để một cái tấm gỗ, cái đĩa gỗ hình tròn, thì hoặc là lý tưởng nhất là nó bằng gỗ hoặc là bằng tre, thì đây là một cái phương pháp mà một vị tỳ khưu đã dùng để chống lại cái sự hôn trầm, và vị ấy đã chứng đắc A-la-hán. That was not a Burmese monk or a Thai monk or a Sri Lankan monk. That was a monk from our scriptures, from the commentaries. Đấy không phải là một vị sư người Miến hay là người Thái thời nay, đấy là một vị sư ở trong kinh điển ạ. Probably he was a Sri Lankan monk, but not from the modern times.
cũng có thể là vị ấy là một vị sư người Sri Lanka nhưng mà không phải là từ thời hiện đại đâu. Okay, so this is how you can deal with drowsiness. I personally believe that most people who are drowsy, they're drowsy because they don't sleep enough. So you may like to sleep enough, sleep 8 hours a day and see if your drowsiness disappears. Nhưng tôi thì vẫn tin là cái lý do chính dẫn đến hôn trầm đó là do mọi người thiếu ngủ đó. Mình hãy cố ngủ đủ thì mình sẽ không bị hôn trầm. My experience is that we should sleep as much as we need, and we should meditate as much as we can. And as you gradually meditate and achieve peace and concentration and wisdom, then the need for sleep decreases naturally. So in the end, you just naturally need to sleep 4 hours, naturally need to sleep 2 hours a day, naturally need to sleep 10 minutes a day. And that is certainly better. If you force yourself, then it may cause you health problems. And we don't have any scriptural support for the idea that you should harm yourself by meditation. Và như vậy, lời khuyên ở đây là ta hãy ngủ nhiều như là ta cần và ta hãy hành thiền nhiều nhất có thể. Khi ta hành thiền nhiều nhất có thể rồi thì dần dần dựa trên cái sự bình an mà ta có, dựa trên cái định và cái tuệ mà ta có thì cái nhu cầu ngủ nó sẽ giảm dần dần đi. Có khi là giảm xuống còn 4 tiếng, thậm chí là 2 tiếng, thậm chí có khi chỉ cần ngủ 10 phút một ngày thôi. Nhưng mà ta sẽ không bao giờ đánh đổi cái sức khỏe của mình. Nếu mà ta cứ bắt ép mình là phải ngủ ít, ta sẽ không làm như thế, mà cũng không có một cái dẫn chứng nào trong kinh điển là ta nên là làm hại đến cái sức khỏe của mình vì thiền cả. Some people would like to harm themselves and they would like to not eat at all or dedicate themselves to special ascetic practices for meditation, but they're not ready to give up sexual pleasures. They're not ready to give up their anger towards their enemies. Có một số người thì họ làm tổn hại bản thân mình bằng cách là tu khổ hạnh. Họ không ăn, rồi họ khổ tu qua cái việc hành thiền, khổ tu ép sát. Thế nhưng mà họ lại không sẵn sàng để mà từ bỏ những cái lạc thú tình dục hay là từ bỏ cái cơn sân của mình đối với kẻ thù. So instead, if you want to become enlightened or well concentrated or whatever is the success you expect from meditation, you first need to let go of all your sexual desires and all of your ill will towards anyone, and then you can be successful, even if you sleep 8 hours a day. Vì thế thay vào đó, nếu mà bạn muốn chứng ngộ được thì bạn bạn có thể bắt đầu với việc là loại bỏ những cái mong muốn về tình dục và những cái mong muốn về sân hận đối với những người khác. Như thế thôi thì bạn hoàn toàn có thể thành công kể cả khi là bạn ngủ đến 8 tiếng một ngày. It seems that monks who would sleep extraordinarily short time were all monks who already achieved at least the first level of jhana, of deep meditative absorptions. I'm not exactly aware of monks who would not have that kind of attainment. Like we know from the case when the Buddha visited a young novice, a monk, from a very rich family. He became a monk, but he could not become a monk under the Buddha's guidance. So he became a monk under someone else, but not a fully ordained. He became a novice. And as a novice, he was traveling somewhere and he came to a house and he was accommodated in that house. And that was after he traveled for a long, long time. So he was very tired. Và có một theo như tôi biết thì những cái vị tỳ khưu mà họ ngủ rất là ít thì họ là đều phải chứng ít nhất là tầng sơ thiền rồi. Có câu chuyện là Đức Phật đi thăm một cái vị sa di trẻ. Vị sa di trẻ này xuất thân trong một cái gia đình giàu có, và khi mà xuất gia thì thực ra là vị ấy lại không có xuất gia dưới Đức Phật, mà vị ấy xuất gia từ một người khác, và vị ấy cũng không xuất gia hoàn toàn mà là đang là một sa di thôi. Một hôm thì vị ấy đến một cái ngôi nhà đã được chuẩn bị cho vị ấy. Sau một cái hành trình dài thì vị ấy rất là mệt. Then
after he came there, the Buddha also realized that this monk may actually become enlightened, and the Buddha came over to that place as well. Và Đức Phật biết rằng là vị này thì cũng sắp có thể nào mà chứng đắc rồi, cho nên là Đức Phật đã đến cái ngôi nhà của vị ấy. So then the Buddha and this monk, although it was late at night and they were both tired, they entered their attainments. So this monk, this novice, he entered the attainment of jhana, of deep level of concentration, and the Buddha, I think he entered his attainment of cessation, nirodha samapatti. Và mặc dù là lúc đó thì rất là muộn rồi và cả hai người cũng rất là mệt, thế nhưng mà họ vẫn nhập thiền. Và tôi nghĩ là lúc này thì vị tỳ khưu đấy là nhập vào cái tầng định, còn Đức Phật thì nhập diệt thọ tưởng. Diệt thọ tưởng định. So then later, after some time of meditating, the Buddha came up to this novice, and the novice could not recognize that this is the Buddha, even though he was sitting right in front of the Buddha. Và lúc sau khi mà hai người ngồi thiền xong thì Đức Phật lại gần, nhưng mà vị sa di ấy thì cũng không nhận ra đây là Phật, và vị ấy ngồi trước mặt Phật nhưng không nhận ra. Then the Buddha told Dhamma to this novice, and the novice realized that this is the Buddha by the fact that the Buddha started to shine his color, his radiance. It seems that the Buddha did not shine his radiance by his resolve, and then after teaching the Dhamma, the Buddha started to shine his radiance. So according to the radiance, the monk, and according to the teachings, the monk realized that the Buddha was a Buddha. Và sau khi mà Đức Phật giảng pháp xong thì vị sa di này mới nhận ra là đây là Phật, bởi vì là lúc đầu thì là Đức Phật đã quyết tâm là không để tỏa hào quang ra, nhưng sau thời pháp thì Đức Phật thị hiện cái hào quang ra, và nhờ cái hào quang đó và nhờ cái bài pháp thì vị sa di nhận ra rằng đây là Phật. And while listening to the Buddha's teachings, the novice became an anagami. So the Buddha, so then as an anagami, he asked the Buddha for ordination, for higher ordination. The Buddha agreed, but the novice did not have the proper clothing. It seems so maybe he was a layperson. That's weird. Anyway, he did not have the necessary requisites. He needed 2 robes and 1 bowl. Maybe he had just 1 robe. In Sri Lanka, it seems novices do not have double robe. So he needed to find the complete requisites of 3 robes. It means upper robe, under robe, and double robe, and the bowl. So as the novices was searching for these requisites, he died. Và sau khi mà được nghe pháp từ Đức Phật thì vị sa di này đã chứng được quả A-na-hàm. Và lúc này thì vị sa di mới xin với Phật là cho quy y đến quy y ở mức cao hơn, thọ tỳ kheo, xuất gia, vì vị ấy đang là sa di mà. Nhưng mà lúc này thì vị ấy lại không có đủ tứ vật dụng ở đó, tức là cần tứ vật dụng là cần phải có tam y và 1 bát. Tam y ở đây là y trên, y dưới và y kép. Thì trong cái lúc mà đang đi tìm các cái vật dụng này thì vị ấy chết mất, qua đời. So that was the novice Pukkusati. It is a story from Dhatu Vibhanga Sutta in Majjhima Nikaya 140. Phẩm nào đấy Nhung? Nhung Đây là câu chuyện về Đại Đức Pukkusati trong Trung Bộ Kinh, Kinh Giới Phân Biệt. So what I want to tell you is that after traveling for a long distance, neither the Buddha nor the novice Pukkusati took rest. Instead, they were meditating. But it seems that
this is very possible and very advisable and very common for monks who have already achieved at least the first level of absorption of jhana. We do not see that commonly with people who have not achieved that. In other words, if you have not achieved at least the first level of jhana, make sure you sleep enough. Và qua cái câu chuyện này thì ta thấy rằng ngay sau khi mà trải qua một cái hành trình rất là dài, di chuyển một cái quãng đường dài và mệt mỏi, thì cả Đức Phật và vị Sa Di nọ vẫn không có ngủ, mà hai người này là ngồi thiền. Như vậy cái lời khuyên ở đây là đối với các vị tỳ khưu hay là những người mà ngủ rất ít thì họ đầu tiên là phải chứng được ít nhất là sơ thiền đã. Còn cái việc một người mà không chứng sơ thiền thì cái tập quán này nó không phổ biến đâu, và khi mà chưa chứng sơ thiền thì ta hãy đảm bảo là ta ngủ đủ. Okay, so you need to think about how many hours do you sleep, how many hours do you meditate, and do not try to stress your body too much, because if you're stressed, it may have health consequences, and we don't want that. Và như thế ta phải đảm bảo được cân đối bao nhiêu thời gian để ngủ, bao nhiêu thời gian dành cho thiền, chứ ta không muốn là làm căng thẳng cái bản thân mình để rồi mà dẫn đến những cái hệ quả sức khỏe thì là điều không muốn.